Wow, nó ngon dữ vậy trời. Thiệt là đã. Rồi cũng chảy nước mắt luôn á mọi người. Cái này xem báo với truyện tranh Doraemon mà cũng không có đáp án chính xác là tức ghê. Chào mừng các bạn quay trở lại với Sin Japan Spotlight, những câu chuyện truyền cảm hứng. Điểm đến của chúng ta trong số này là nhà hàng Chiyoda Sushi. Hãy cùng bắt đầu năm 2022 với những cảm hứng mới từ khách mời của ngày hôm nay. Các bạn thân mến, và bởi vì là số đầu năm 2022 cho nên Sin Japan Spotlight đã mời đến đây một vị khách mời rất đặc biệt. Vị khách mời này, Quang Bảo có thể nói là thời gian dường như đã bỏ quên anh. Từ khi Bảo biết anh từ rất lâu tới bây giờ thì dường như là anh không già đi một chút xíu nào cả mà vẫn trẻ như vậy. Xin được giới thiệu với tất cả mọi người diễn viên Hứa Vĩ Văn ạ. Ơi, cảm ơn Quang Bảo rất nhiều, cảm ơn em đã khen anh rất nhiều. Vĩ Văn gửi lời chào đến tất cả khán giả đang theo dõi chương trình. Dạ. Ngày hôm nay thì để đón tiếp anh Hứa Vĩ Văn thì đây là không gian của nhà hàng là Chiyoda Sushi, một cái nơi rất là đẹp. Chúng ta có thể là nhìn thấy núi Phú Sĩ ở đây, với mong muốn rằng là chúng ta sẽ cùng nói rất nhiều về văn hóa Nhật Bản, đặc biệt là ẩm thực của Nhật Bản. Bởi vì Bảo biết là anh Hứa Vĩ Văn rất mê đồ Nhật. Yeah. Được biết là anh Hứa Vĩ Văn rất là ít khi mà tham gia những cái chương trình talk show, cho nên chắc chắn là sẽ có rất là nhiều những cái điều chưa kể đến tất cả quý vị. Vậy thì không biết là có một cái điều gì mà anh ấn tượng với lại đất nước Nhật Bản mà anh có thể chia sẻ với khán giả ngày hôm nay? Nếu mà nói về ấn tượng ha, ấn tượng đầu tiên đối với Vĩ Văn thì anh nghĩ là đó là truyện tranh Doraemon. Tuổi thơ của tất cả chúng ta. Bởi vì đó là anh vẫn còn nhớ là khi mà năm lớp 6, khi anh mỗi lần đi học về là anh chỉ chạy ra cái sạp báo để mong chờ đến ngày thứ Tư hàng tuần là ra cái cuốn tập mới mỗi tuần. Đó là đọc mê man lắm, là đi học về là ăn cơm, bới tô cơm xong ngồi ăn cơm đọc truyện tranh Doraemon. Thì đâm ra là đó là cái văn hóa Nhật đầu tiên mà tuổi thơ mình đã tiếp cận. Thì dựa trên cái câu chuyện đó, dựa trên cái bộ truyện tranh đó mà mình hiểu về đất nước Nhật Bản nhiều hơn sau này. Thì sau này khi mình lớn lên đó thì vô tình thôi mình cảm thấy mọi cái sinh hoạt của mình nó khá là giống văn hóa người Nhật. Mà ít ai nhận xét điều đó lắm, mà mình phát hiện ra là mình đi ăn đồ Nhật, mình tới quán bar Nhật, mình tới mặc đồ cũng tương đối giống người Nhật, là mình cũng hiện giờ cũng còn độc thân, đâm ra cũng khá giống người Nhật. Thì ra đó là những cái điểm mà chúng ta có thể thấy được sự tương đồng của anh Vĩ Văn cùng với lại Nhật Bản, đúng không ạ? Thế có một cái kỷ niệm nào đó mà anh đã từng có khi mà anh đến Nhật Bản chưa? Kỷ niệm đến Nhật Bản lần đầu tiên á, thực ra lần đó là Văn được một bộ phim được tham dự liên hoan phim bên Nhật. Nhưng mà sau đó thì không biết như thế nào á, thì ban tổ chức mới thông báo là mình bị rớt visa rồi, không có đậu. Đến khi mà trả cái passport về cho Văn á, thì lúc đó anh mới nhìn cho ủa mình có visa nè, nhưng mà mình đã bỏ lỡ cái chuyến festival đó rồi. Thế là vẫn còn hiệu lực, thế là có cô bạn rủ đi chơi, là thế là mình mua vé bay qua Tokyo chơi luôn. Dạ. Thế thì không biết là khi mà anh đến Nhật Bản, anh đi thăm thú như vậy thì anh đã có gửi lại một cái điều gì đó ở Nhật Bản không? Thực ra thì cái đợt đó Văn đi á, thì Văn lại thích Văn muốn tìm hiểu về chú chó Shiba Inu. Tại vì Văn là người rất là mê chó, mà thì Shiba nó là một cái gọi là quốc khuyển của Nhật. Thành ra là Văn rất thích những hình ảnh đó, đâm ra tìm mọi cách để mà có thể mua được những cái tấm vải, hình ảnh này nọ về. Đó là cái mà điều Văn làm đầu tiên. Dạ. Liên quan tới Nhật Bản thì Quang Bảo đã từng được biết là anh Hứa Vĩ Văn đã có vẽ một bức tranh của John Lennon và được đặt tại một cái quán bar được đặt theo tên của người vợ của ông, đó chính là quán Yoko, đúng không ạ? Cái nguồn cảm hứng của quán đó là lấy tên của vợ của John Lennon, mà John Lennon là nằm trong nhóm The Beatles. Đó thì thực ra cái quán đó là quán gọi là live music, nghĩa là quán nhạc sống đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh. Đầu tiên là những cái nhóm underground, những cái band hát nhạc tiếng Anh đầu tiên ở Sài Gòn. Thì Văn là những người mà khách đầu tiên tới đó chơi, thì chơi riết là thành thân với chủ quán luôn. Thì sau này thì Văn có vẽ một bức tranh John Lennon, vẽ tự họa của cái nhân vật đó và gửi tặng cho Yoko. Thế thì đâu là cái điều mà làm cho anh có cái cảm hứng để anh có thể vẽ bức tranh đó? Thực ra thì cách đây khoảng 20 năm về trước là Văn có học vẽ, học bên trường mỹ thuật, nhưng mà không có theo nghề. Cũng dang dở. Rồi sau đó mình đi làm diễn viên là không có ai biết là mình đã từng học vẽ. Nhưng thì nhờ cái
đợt giãn cách vào năm trước á, thì có nhiều thời gian ở nhà, đâm ra mình mới lục lại cái môn vẽ đó mình vẽ. Thì trong cái quá trình vẽ thì mình muốn tặng một bức tranh cho Yoko, thì mình nghĩ là thôi mình thử vẽ một tấm chân dung của John Lennon thử coi làm sao. Thì khi mà vẽ bức tranh đó vẽ tầm khoảng 15 phút rồi xong. Mà bức tranh to lắm, cỡ cái bàn này. Thôi thì đó cũng chính là cái phần đầu tiên thôi, chúng ta chỉ khởi động nhẹ nhàng như vậy thôi. Còn bây giờ mới là cái phần mà rất là hấp dẫn, đó chính là phần thử thách 5 giây. Bình thường thì đối với lại chương trình thì các khách mời chỉ cần trả lời đúng 4 trên 7 câu thôi. Nhưng mà bởi vì ngày hôm nay là năm mới cho nên chương trình đã tăng độ khó lên bằng cách là anh phải trả lời đúng 5 trên 7 câu thì anh mới giành chiến thắng ở phần này. Anh yên tâm, sau khi em đọc câu hỏi xong thì thời gian mới được tính. Rồi, ok. Cho nên là không quá khó đâu. Khởi động rồi. Rồi. Rồi xong. Dạ. Ổn rồi phải không anh? Rồi. Ổn áo rồi. Sẵn sàng nha. Các bạn cùng nghe nha. Câu thứ nhất. Giống như các nước châu Á khác, người Nhật cũng đón Tết âm lịch, đúng hay sai? Đúng. Ngay câu đầu tiên, xin chúc mừng anh đã có đáp án chưa chính xác. Sao kỳ vậy? No way. Người Nhật không đón Tết âm lịch. Tại vì mình cứ nghĩ là châu Á thì đa phần là sẽ Tết âm lịch là chính đúng không? Dạ. Cái này xem báo với truyện tranh Doraemon mà cũng không có đáp án chính xác là tức ghê. Nhiều khi mua thiếu một tập á anh. Rồi, câu số 2. Khi ăn mì, người Nhật sẽ cố tình tạo ra tiếng sột soạt, đúng hay sai? Đúng. Chắc không anh? Anh nghĩ vậy, anh nghĩ là cái món nó cũng món đặc trưng của người Nhật lắm, thì ăn sột soạt sẽ nghe tiếng nó ngon hơn. Chúc mừng anh, đáp án và giải thích hoàn toàn chính xác luôn. Đôi khi là chúng ta hay nghĩ rằng là ở Nhật Bản là một cái đất nước rất là yên lặng. Em đi Nhật em phát hiện một cái điều rất là lạ lùng, đó chính là ở Nhật Bản khi mà người ta thậm chí là sửa nhà đó anh Văn. Chà ngon. Em đang nói mì anh. Thử luôn. Thử luôn. Rồi, câu số 3. Người Nhật có phong tục lì xì cho trẻ nhỏ hay không? Anh nghĩ là không. Tại vì anh đọc Doraemon anh thấy bà ngoại, bà nội đâu có lì xì cho Nobita đâu. Dạ. Và đáp án của anh là đáp án chưa chính xác. Hả? Kỳ vậy? Ở Nhật kỳ đúng không? Không có Tết âm lịch nhưng mà vẫn lì xì. Kỳ vậy ta? Người ta lì xì vô Tết Tây luôn đó. Không, anh giả bộ đoán sai để cho khán giả biết được cái lý do đó. Tăng độ hồi hộp. Đúng không? Tăng độ kịch tính. Nhiều khi mình phải sai để cho khán giả hiểu hơn vấn đề, em hiểu không? Dạ đúng rồi. Ok anh, coi như là mình mới có một câu đúng sau 3 câu thôi. Mình cố gắng lên. Rồi, câu thứ 4. Câu này là một câu hỏi có rất là nhiều những đáp án anh có thể đưa ra. Kể tên một phong tục đón năm mới của người Nhật. Mua hoa. Mua hoa là một đáp án không có trong đây. Không có trong đây. Bây giờ có một cái gì đó nó gần hơn với lại đầu năm mà các đứa Á Đông hay làm không? Anh nghĩ là chắc sẽ mua thức ăn thôi. Tết này nọ phải có hoa, trái cây, rồi đồ ăn này nọ sung túc đầu năm. Dạ, nói chung là anh Hứa Việt Văn là một người có tâm hồn ăn uống thôi các bạn. Và bên cạnh đó cũng là rất là yêu hoa. Dạ, anh đoán vậy đó, không biết đúng không nha. Dạ, và những điều đó thì không có trong đáp án này. Không có luôn. Đây, em sẽ liệt kê ra một vài những cái phong tục đón năm mới của người Nhật. Đó là đi chùa đầu năm, lì xì, gợi ý câu 3, ngắm ánh mặt trời đầu tiên của năm, hay là dọn dẹp nhà cửa. Thì đây là những cái điều mà người Nhật người ta thường sẽ hay làm. Có những cái rất là tương đồng với Việt Nam. Anh nghĩ là chắc cũng phải mua hoa, cũng có thức ăn mà, tại vì chưa liệt kê vô hay sao á. Em cho anh đúng luôn. Đẹp là được, đầu năm mới mình phải có hoa, em cho anh đúng luôn. Bây giờ còn tới 3 câu lận. Đánh chuông giao thừa là nghi thức không thể thiếu trong đêm giao thừa của người Nhật, đúng hay sai? Đúng. Anh đoán đúng, anh đoán vậy nha, tại vì anh nhớ anh đã từng đi chùa ở bên Nhật thì khi mà vào á thì anh thấy họ cũng không thắp nhang nhiều đâu, mà đa số đánh chuông. Thì anh nghĩ là cái này sẽ như vậy. Chính xác. Chúc mừng anh. Như vậy là anh đã có được 3 trên 5 câu chính xác. Và 5 câu vừa rồi chỉ mới là như em nói, chỉ là khởi động thôi. Okay. Dạ. Bây giờ còn 2 câu nữa và đây là 2 câu. 2 câu này là 2 câu sẽ có những cái thứ rất đặc biệt sẽ được xảy ra trên cái bàn này. Rồi. Wow. Đây. Chà, hấp dẫn quá ta.
Hôm nay là một cái thử thách 5 giây đặc biệt nhất của Sin Japan Spotlight từ trước tới bây giờ. đúng rồi. Dạ. Wow, đẹp dữ ta. Dạ. Rồi, nhưng mà chưa hết đâu anh, chưa hết đâu. Đây chỉ mới là một món đầu Thử tiên thách thôi. là anh ăn hết cái này đúng không? Một mình anh đúng không? Đâu có đơn giản như vậy, đâu có đơn giản như vậy. Xin được giới thiệu với anh Huy Văn, đây cũng chính là 2 đĩa đặc biệt nhất tại Chiyoda Sushi này. Và tất cả nguyên liệu của chúng ta đều được nhập từ Nhật Bản, từ chợ cá Toyosu, chợ cá lớn nhất. Nơi mà để mua được cá là chúng ta sẽ phải đấu giá, và có những con cá được đấu giá lên tới tận 1 tỷ đồng. Và rõ ràng là nếu như ai mà đến Tokyo thì phải một lần ghé qua chợ này để được ăn sashimi cũng như là sushi trực tiếp đến từ Toyosu. Câu hỏi của anh rất dễ, Bảo tin là anh hoàn toàn có thể vượt qua được. Anh đã đúng được 3 câu rồi, chúng ta còn 2 câu nữa. Đang bị phân tâm, thức ăn mới dọn ra. Giờ em hỏi lẹ luôn nha. Rồi, khi ăn các loại sushi thì người Nhật sẽ ăn theo trình tự màu sắc từ đậm tới nhạt. Đúng hay không? Không, anh nghĩ từ nhạt đến đậm chứ nhỉ? Anh chắc chưa? Chỉ một câu sai nữa thôi Từ là đậm đến nhạt. Anh ăn thì anh ăn từ nhạt đến đậm á, nhưng mà không biết là có thể người Nhật họ sẽ ăn từ đậm đến nhạt, nhưng mà bản thân nếu là anh thì anh sẽ ăn từ nhạt đến đậm. nhạt đến đậm. Và đó là đáp án chính xác. Xin chúc mừng anh. Thật ra đây là một cái điều mà nhiều khi là đôi khi chúng ta quên để ý. Nhiều người thường là hay kêu cá ngừ xong rồi cá hồi xong đâm ra cái là ăn cá ngừ trước. Nhưng mà thật ra là chúng ta nên ăn những cái loại thịt từ nhạt cho tới đậm thì nó sẽ đúng về cái hương vị của nó hơn, và nó sẽ làm cho cái vị giác của chúng ta cảm nhận được món ăn nó ngon hơn. Đó, thì ở đây là cái điều mà khi mình đi ăn sushi chúng ta cần lưu ý điều này. Cái này anh không biết luôn nha, mà theo cái quán tính của bản thân của anh thôi. Nếu như là anh thì anh không có biết cái văn hóa đó đi, thì anh cũng nghĩ là anh thích ăn cái gì nó nhạt xong rồi lên đậm. Tại vì anh là người sành năng đó, cho nên là nó nằm trong bản năng rồi. rồi bây giờ câu hỏi này mới quan trọng nè. Đây là câu hỏi cuối cùng nè, quyết định là chúng ta có được ăn theo cách của mình muốn hay không. Rồi. Xin được nhắc lại là nếu như anh trả lời đúng câu này thì anh sẽ được ăn theo cách mà anh mong muốn. Còn nếu như mà anh trả lời sai câu này thì anh sẽ phải ăn theo cách mà chương trình mong muốn. Hả? Và đến với câu này, tiếp tục là một món ăn khác nữa. Câu hỏi số 7 liên quan tới món mì Toshikoshi Soba, món mì lạnh. Câu hỏi của chúng ta như sau: người Nhật thường ăn món mì trường thọ, là món mì đây, vào ngày đầu tiên của năm mới. Đúng hay sai? Mì trường thọ. Thì cái tên nó đã trường thọ để ăn đầu năm mà đúng rồi. Chính xác không ạ? Anh không biết nhưng em mà sẽ không gợi ý gì nữa hết, em sẽ không dễ dãi nữa. thực ra anh không biết, nhưng mà theo anh phân tích thôi, đã tên mì trường thọ thì chắc phải ăn đầu năm rồi, anh nghĩ vậy. Cho nên giờ không ăn, tại vì ý nghĩa rất là hay mà tên cũng đẹp nữa. Dạ. Xin chúc mừng anh đã được quyền ăn mì theo ý của chương trình. Yeah. Cái này là anh phân tích theo logic học thôi nha. Tại vì em đọc câu hỏi của em là có từ mì trường thọ, anh thấy cái tên trường thọ là anh nghĩ là phải ăn đầu năm. Thì thật sự là chúng ta cũng biết mà, người Nhật là luôn luôn có những cái nó hơi trúc trắc một chút, nó hơi gọi là tricky một chút xíu. Thì thật ra mặc dù mang tên là mì trường thọ nhưng món mì này sẽ được ăn vào đêm giao thừa, chứ không phải ăn vào ngày đầu năm mới. Tên gọi của món mì là sự kết hợp rất đặc biệt. Toshi trong tiếng Nhật có nghĩa là năm, kết hợp cùng với koshi có nghĩa là qua đi. Truyền thống ăn mì trường thọ vào đêm giao thừa đã phổ biến ở Nhật từ thời Edo, và người Nhật tin rằng ăn Toshikoshi Soba trong đêm giao thừa sẽ mang đến điều tốt lành, mạnh khỏe và trường thọ. Điểm đặc biệt nhất của món này là cái cách mà chế biến cái sợi mì. Khi làm sợi mì thì người đầu bếp sẽ căng bột và cắt thành từng sợi dài, mỏng và mịn. Và người Nhật tin rằng điều này khiến cho sợi mì trở nên rất là đặc biệt, tượng trưng cho sự khỏe mạnh và trường thọ. Không sao cả, dẫu rằng chúng ta chưa được 5 câu, nhưng mà anh Hứa Văn vẫn sẽ được thưởng thức những cái món ngon đến từ Chiyoda Sushi. Nhưng mà anh sẽ phải ăn theo cách mà chương trình đề ra. Đó chính là anh sẽ phải ăn nguyên một cục wasabi như thế này cùng với những món ăn của mình. Vậy là em làm em sai rồi, anh là mê cái này nhất luôn á. Anh vậy? là chùm về cái này luôn á, bỏ vô. Ủa gì kỳ vậy? Anh ăn hết cho. Ủa nhưng mà thường là đâu phải ai cũng có thể ăn được cái wasabi này đâu anh, nói chung là Anh không biết tại sao mọi người họ ít ai ăn được lắm, nhưng mà anh lại thích mùi cay, mùi nồng rồi xông lên mũi anh lại mê. Là anh thích những cái gì mà nó gọi là hơi hạt con chút xíu. Đúng rồi. Chính vì thế mà mới mê mấy cái đồ sống của món Nhật nè. Dạ rồi thì cho nên cố tình trả lời sai để anh bị phạt đó em. Vậy thì đôi khi là mình phải chúc mừng anh Hứa Văn, bởi vì anh đã may mắn đã ăn được đúng theo cái cách mà mình mong muốn, đúng không ạ? Rồi thôi không sao cả, đó cũng chỉ là mới là cái phần thử thách đầu tiên thôi. Chúng ta vẫn sẽ còn một cái phần thử thách nữa ở đằng sau đang chờ đợi anh. Bây giờ xin mời anh thử thức những món ăn. Rồi, mời cả nhà. Mời cả nhà. Đây,
Bây giờ mời anh. Rồi, mời em. Rồi. Thực ra thì ăn đồ Nhật á, mình thấy người Việt mình ăn cũng khác người Nhật nha. Dạ. Có nghĩa là khi đi ăn đồ Nhật á, thì người Việt mình nó thích nước tương nè, xong rồi bỏ wasabi lên đây nè, Dạ. xong rồi cái bỏ miếng cá vô chấm chung luôn vậy luôn. Nhưng mà khi anh qua Nhật anh thấy người Nhật họ không ăn vậy. Cái là cái món cá sống của họ thì họ lấy cái miếng wasabi trên đây nè, họ bỏ Dạ. trên miếng cá xong họ ăn luôn. Cái cách ăn của người Việt Nam mình cũng lạ ha, thực ra nó thói quen rồi. Dạ. Anh ăn ớt không? Chút Chút đúng không? Cái này em chút thiệt chứ không. Nhưng mà làm gì làm thì mình vẫn thích ăn cái kiểu của Việt Nam là mình vẫn phải chấm nước tương, xong rồi wasabi vẫn phải để vô, xong rồi làm cho nó tan ra, xong rồi chấm cho nó thấm vô cái miếng cá. Thì nói chung là người Nhật người ta có kiểu ăn của người ta, còn mình cứ ăn đúng theo kiểu của mình thích là được. Tại vì người Nhật thật ra thì họ ăn đồ sống, ăn từ nhỏ. Dạ. Đâm ra là người Việt Nam mình thích ăn món Nhật bởi vì nó là cái món của Nhật nên mà mình ăn cái cách của riêng mình. Dạ. Đây. Rồi mời cả nhà nha. Một điều đặc biệt nữa là anh thấy anh mê cái món gừng này nè. Đó. Thì nó là vừa làm ấm cái bụng mình, với lại thật ra là giống như là tại vì mình ăn nhiều cái món đồ sống như vậy, mà nếu như mình mà cứ ăn liên tục mà mình không có ăn một miếng gừng á thì mình sẽ làm cái vị giác mình nó bị giống nhau. Nó sẽ không cảm nhận được vị ngon của từng cái miếng cá, cho nên là mình ăn xong một miếng mình lại ăn một miếng gừng thì nó sẽ làm cho cái lưỡi của mình nó được trung tính trở lại, và mình ăn nó sẽ ngon Vậy hơn. có hai cái tác dụng luôn. Dạ. Đó. Mời cả nhà nha. Mời cả nhà. Chết rồi. Cái cảm giác mà ăn đồ Nhật thích nhất á là cái wasabi á, nó nồng cay xong rồi lên mũi, cái cảm giác đó thiệt là đã. Rồi cũng chảy nước mắt luôn á mọi người. Không, mà cảm giác nó đã thiệt. Nó phải là như vậy. Ốc. Wow. Rất là giòn luôn. Xuất sắc. Ok, thôi mình thử món soba đi anh. Lần đầu tiên được ăn món mì trường thọ luôn đó. Đây thì mình phải bỏ hết tất cả những cái này vào cái nước chấm. Gắp một miếng mì xong lại bỏ vào. Đây thử nha. Chấm lên. Mình cũng cái đi anh. Rồi, chúc cho nha. mọi thứ của năm cũ qua đi và hướng tới một năm 2022 tuyệt vời hơn. Chúc mừng năm mới. Rồi, chúc nhiều sức khỏe. Chúc mừng năm mới cả nhà. Wow. Nó ngon dữ vậy trời. Ngon quá. Quá ngon luôn á. Ôi, trời quá xuất sắc. Cái nước chấm ở đây là rất ngon luôn. Em ăn mì soba ở rất nhiều nơi rồi, nhưng mà ở đây là nước chấm đây là xuất sắc á. Ôi, xuất sắc. Ngon quá. Tuyệt vời. Kinh nghiệm lan bạc của cá nhân Quang Bảo ăn ở rất là nhiều quán Nhật tại thành phố Hồ Chí Minh thì đây là một trong những nơi bán mì soba ngon nhất nha quý vị. Khẳng định. Xin chào các bạn đang cùng quay trở lại với Shin Japan Spotlight, và có thể thấy được rằng là anh Hứa Vi Văn của chúng ta đã có thể hoàn thành rất là xuất sắc tất cả những cái thử thách vừa rồi, không có gì làm khó được anh hết, thậm chí là ăn wasabi. Thôi thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với góc chia sẻ của chương trình. Thì đây là một cái chiếc hộp, ở trong đây chứa những cái từ khóa mà khi mà anh bóc một cái từ khóa nào lên, trong đầu anh nghĩ về cái điều gì đầu tiên anh thể chia sẻ với tất cả quý vị khán giả ở đây, được không ạ? Dạ rồi, xin mời anh. Rồi, anh bóc nha. Dạ rồi. Từ khóa đầu tiên đó là Keraki, sự nghiệp. Vậy thì khi mà chúng cái từ khóa là Keraki, sự nghiệp như thế này thì anh có thể chia sẻ với tất cả quý vị khán giả. Tại vì có thể thấy được rằng là anh Hứa Vi Văn cũng đã sinh hoạt trong nghệ thuật rất là lâu rồi, và chắc chắn là cũng có rất là nhiều những cái câu chuyện có thể kể với tất cả mọi người ở đây. Cơ bản là mình sinh hoạt ở nhà thiếu nhi từ hồi nhỏ. Đâm ra là về cái nghệ thuật á, mình cũng gần gũi hơn so với tất cả những người bạn mà tham gia nghệ thuật. Sau khi mà lớn lên á, thì để theo đuổi cái niềm đam mê diễn xuất á, thì bản thân Văn cũng phải đi thi từ những cái bước thi đầu tiên. Tức là không phải là mình nổi tiếng từ người mẫu, không phải nổi tiếng từ ca sĩ qua, mà thực ra thì khi mà làm người mẫu, làm ca sĩ á, là thực ra là làm hai cái nghề đó là ai cũng tưởng mình theo nghề đó. Thật ra không phải, thực ra là mình theo hai nghề đó để có chi phí đóng tiền học mỹ thuật. Đó là lúc mình còn là sinh viên á, thì người ta đi dạy kèm thì mình đã đi làm nghệ sĩ rồi, thì mình có thu nhập.
Thì đến năm 24 tuổi là Vĩ Văn mới tham gia cuộc thi triển vọng điện ảnh. Để mình đến gần với điện ảnh hơn là mình phải thi vào cuộc thi. Sau cuộc thi đó thì mới được đóng phim. Và đóng phim thì gần hơn 10 năm ở lĩnh vực truyền hình. Thì mình cũng loay hoay, mình cũng không có cảm giác là mình cũng không có phải là thành công vượt bậc, mình cũng không có nổi bật. Nó cứ tàn vậy đó, nên ra là sự nghiệp nó cũng không có đi đến đâu. Thì sau đó thì Vĩ Văn có một cái quyết định rất là thay đổi lớn luôn, có nghĩa là mình sẽ ngưng luôn việc đóng phim truyền hình. Thì nếu như ngưng lại đó thì cái khó khăn ở đây đó là cái thu nhập của mình nó sẽ giảm rất nhiều. Bởi vì bạn bè đồng trang lứa họ vẫn có thu nhập, mà trong khi mình bỏ đi một cái thu nhập rất lớn như vậy để mình chỉ tập trung thay đổi cái sự nghiệp của mình là tập trung vào điện ảnh thôi. Thì số lượng mà đóng phim điện ảnh thì rất là ít. Thế là cái thu nhập mình nó sẽ rất là khó khăn về tài chính trong khoảng thời gian đó. Thì trong vòng khoảng 3 năm hy sinh á, để mình có thể bắt đầu lại từ đầu, để khán giả thấy được và những người trong nghề thấy được cái thay đổi của mình. Nhưng mà hồi nãy anh có nhắc tới cái việc là anh đã từng học trường mỹ thuật, rồi anh cũng thích vẽ rồi này nọ. Tại sao lúc đó là anh lại không chọn là mình sẽ thành một họa sĩ? Cũng khó, tại vì khi mà học môn hội họa đó thì mình cũng không biết tương lai mình sẽ đi về đâu. Và trong thời điểm đó là mình đã được mời đóng phim rồi. Mình đã làm diễn viên rồi, đâm ra nó cuốn mình theo. Nói chung là nghề chọn người, chứ không phải người chọn nghề. Thì sau khi mà lý do tại sao mà mình Văn phải thay đổi từ truyền hình qua điện ảnh, bởi vì Văn nghĩ là ở trong thời điểm đó truyền hình nó không phát triển hơn được nữa. Và nó không có cái bứt phá trong cái sự nghiệp của mình. Cho nên mình phải thay đổi tất cả cái hướng đi của mình luôn. Mà nếu như mà một diễn viên mà đã qua lĩnh vực điện ảnh rồi thì bắt buộc phải hy sinh rất nhiều thứ. Hy sinh rất là những cái công việc xuất hiện trên truyền hình cũng phải giảm bớt lại. Rồi những cái game show mình cũng không có được tham gia nhiều. Bởi vì khi mà bạn làm một diễn viên điện ảnh, một bộ phim chiếu rạp bán vé, có nghĩa là khán giả xem phim của bạn phải bỏ tiền ra mua vé. Đâm ra để tạo cho cái sức hút và cái sự quyến rũ và cái sự tò mò khán giả, họ chỉ dồn vào cái dự án của mình thôi. Thì mình phải hy sinh rất là nhiều thứ đó. Có thể thấy được rằng là chính vì cái sự hy sinh đó mà anh Hứa Vĩ Văn cũng đã tham gia vào rất là nhiều những cái dự án mà thành công của về mặt điện ảnh, về mặt doanh số, tất tần tật mọi thứ. Thì Bảo tin rằng là đây là một trong những điều mà tất cả mọi người đang trông đợi trong thời gian sắp tới, khi mà mọi thứ được quay trở lại một cách bình thường, đúng không ạ? Thì đó là về mặt sự nghiệp. Thế thì không biết là với những từ khóa tiếp theo đây thì sẽ có những câu chuyện nào sau đây ạ? Mời anh. Rồi, ok. Để anh thử đọc thử cái tiếng Nhật này nha. Cái từ khóa tiếp theo là anh có thể quay ra cho khán giả cùng có thể xem. Hirameki. Nó có một cái liên quan đến cái chìa khóa đầu tiên về sự nghiệp, có nghĩa là thực ra mình nên làm cái gì mình sẽ tập trung làm cái nghề đó thôi. Ví dụ như là mình ở lĩnh vực nào thì mình nên tập trung vào lĩnh vực đó, làm tốt lĩnh vực đó, chứ mình đừng có chạy qua nhiều nơi vậy đó. Thì nó sẽ bị loãng. Và Văn đã từng chứng kiến nhiều bạn đồng nghiệp và họ bị mất đi cái cảm xúc á, mất đi cái cảm hứng á, bởi vì họ đá rất là nhiều sân, họ không có tập trung được cái chỗ nào là chỗ nào hết. Thì bản thân cái người nghệ sĩ á, cái cảm hứng, cái cảm xúc nó quan trọng lắm. Nó phải có một cái cảm xúc, cảm hứng thì nó mới thăng hoa trong cái sản phẩm của mình. Chính vì thế mà ở lĩnh vực điện ảnh á, thì nó cho Văn có thời gian để tái tạo lại cảm xúc sau mỗi dự án. Cái khoảng cách nó không có quá gần để làm một dự án mới, mà có thời gian để mình tiếng Anh gọi là refresh lại cái cơ thể của mình, refresh lại cái cảm xúc của mình. Bởi vì Văn là cái người mà chiều chuộng cảm xúc mình nhiều, và phải có cảm xúc, cảm hứng thì mình mới làm được cái dự án đó, mới làm được cái nhân vật đó. Còn nếu như mà không có cảm hứng thì chắc chắn sẽ không thể nào tham gia được cái dự án đó được. Anh Văn chia sẻ xong cái là em cũng đang tính từ bỏ sự nghiệp điện ảnh của mình luôn. Em đang tính tham gia đó, nhưng mà thôi em sẽ lại đang tập trung cho sự nghiệp MC thôi. Không, mà có cái hay, cái thực ra là nhờ cái cảm hứng này mà em sẽ vượt qua nhiều cái khó khăn lắm. Có thể trong nghề của mình sẽ gặp rất nhiều khó khăn, nhưng mà chính cái cảm hứng này nó sẽ là cái níu kéo em lại, níu kéo cái động lực để cho em có thể làm được nhiều thứ hơn. Mà con người em nhiều khi nó là một cái sức mạnh rất lớn luôn, để cho cái hành động của em nó sẽ đạt được mong muốn. Thế còn cảm hứng trong hội họa thì như thế nào? Thời gian gần đây thì Bảo biết anh tham gia vào rất là nhiều những công việc liên quan tới hội họa, thậm chí là đã có những cái chiến dịch gây quỹ đến từ cái việc là anh sẽ vẽ tranh.
Thế thì không biết là trong thời gian tới thì sẽ như thế nào về cái con đường sự nghiệp hội họa? Bản thân Văn sẽ không bao giờ nghĩ mình sẽ quay về hội họa. Tại vì mình đã 20 năm mình không có vẽ rồi. Và mình hầu như là không thể nào có một cái thời gian cũng như là cái cảm giác, cảm xúc để mình có thể cầm cái cọ để ngồi vẽ được. Tại cái công việc của mình nó khá là căng thẳng và nó làm cho mình cảm thấy rất là, tiếng Anh là stress đó. Là áp lực về diễn xuất, áp lực về vai diễn, áp lực về mọi thứ, rồi áp lực về công việc và cuộc sống nữa. Đâm ra mình không nghĩ là mình sẽ quay về với hội họa đâu. Tại vì khi mà ngồi vẽ là cái tâm trạng mình nó phải thực sự là êm ái, dễ chịu và thư thái, thư giãn thì mình mới vẽ được. Nhưng mà cũng không biết tại sao, cũng là có thể là do những khoảng thời gian mà trong 2 năm qua thành phố Hồ Chí Minh chúng ta trải qua rất là nhiều đợt giãn cách xã hội. Thì những thời gian ở nhà đó thì Văn muốn làm một cái việc gì đó có ý nghĩa. Thì mới đầu thì mình chỉ muốn giết thời gian thôi, là cái việc vẽ là giết thời gian. Nhưng sau khi mà vẽ xong á, thì mình thấy mình post Facebook, mình thấy bạn bè ủng hộ và có nhiều người lại rất muốn những tác phẩm đó. Thì mình có suy nghĩ là hay là bây giờ mình vẽ thật nhiều đi. Bây giờ nếu như mà ai muốn sở hữu những bức tranh này của mình thì mọi người hãy gửi tiền vào cái tài khoản của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc. Sau đó đưa cái biên nhận cho mình, rồi cái mình gửi tranh cho mấy người đó. Thì cái đợt đầu đó là Văn góp được khoảng 50 mấy triệu. Và nhận được 50 mấy triệu từ biên like của những cái bạn mà gửi đó. Thấy hứng quá đi, xong rồi cái đến gần cuối năm thì lại giãn cách thêm một đợt nữa. Thì ngồi vẽ tiếp nữa, vẽ được hơn khoảng tầm 20 mấy bức. Thì sau đó thì mới một người bạn mới chia sẻ là Văn ơi, Văn vẽ nhiều vậy hay là Văn mang qua đây hết đi, bên chỗ mình có chỗ triển lãm đây. Thấy là ok, chơi luôn rồi, ok. Mà cũng thực ra cũng khá là xấu hổ, tại vì mình biết khả năng vẽ của mình không thể nào giống như những họa sĩ chuyên nghiệp được. Cái sức mình chỉ tới đó thôi. Nhưng mà nếu mà đã vậy thôi thì chơi luôn, cứ làm triển lãm luôn. Xong triển lãm đó là treo tranh khoảng trong vòng 3 tháng. Thì sau đó vẽ hình như là 14 bức mà bán cũng khoảng gần hết á. Sau đó bán được khoảng 150 mấy triệu. Coi như từ đợt đầu đến lần sau là bắt đầu là thấy là cái tiền bán tranh trong cái đợt triển lãm đó được 150 mấy triệu. Thế là mình mang đi làm từ thiện. Là tiền của mình mà, mình làm từ thiện thì mình không biết làm sao. Thì mình mới liên hệ với lại một cái đơn vị khác, là liên hệ lại Hội Liên hiệp Phụ nữ của tỉnh An Giang. Mình muốn mang trao tặng số tiền đó cho bên Hội Phụ nữ để họ trao cho tất học bổng cho cái học sinh nghèo ở dưới An Giang. Thì sau đó thì các chị ở Hội Liên hiệp Phụ nữ mới nói là thôi Văn ơi, bây giờ Văn trao một nửa thôi. Bây giờ bên đây mình có gợi ý nè, Văn mang một nửa số tiền đó trao tặng cho các anh chiến sĩ biên giới. Vậy bởi vì trong cái thời điểm đó là Việt Nam chúng ta đang được sự bảo vệ của tất cả anh bộ đội chiến sĩ. Họ canh cái biên giới Việt Nam chúng ta để cho mình không có bị lây nhiễm bởi những ca Covid ở nước ngoài vào đó. Tại có rất nhiều người họ trốn vào Việt Nam thì những ca đó sẽ lây cho người Việt Nam. Thì các anh chiến sĩ để bảo vệ biên giới thì thấy ý nghĩa quá, cái mình cảm thấy hưng phấn lắm. Và tự nhiên cái đợt tranh vừa rồi triển lãm xong, hầu như là cái ý nghĩa đó hoàn toàn là nó nằm ngoài cái tưởng tượng của mình luôn. Nhiều khi chỉ xuất phát từ một cái cảm hứng rất là đơn giản bình thường thôi, nhưng mà cuối cùng thì càng theo đuổi thì nó lại càng cho chúng ta có thêm nhiều những cái hoạt động khác. Mà Văn có một cái điều thế này nữa là thực ra cái công việc mình làm không phải là vì bản thân của mình, cũng không phải là mình làm cái việc hội họa hay là mình làm thiện nguyện, không phải vậy. Nhưng mà cái điều đặc biệt trên hết của cái vấn đề đó là mình truyền tải cái năng lượng tích cực đến cho mọi người. Dạ rồi, vậy Nhất Trí sau đợt này thì em cũng sẽ tập vẽ tranh và em cũng sẽ hỗ trợ anh Hướng Vĩ Văn. Em cũng vẽ tranh trừu tượng không mà anh, em vẽ là không ai nhận ra gì hết trơn. Rất là cảm ơn anh vì một câu chuyện rất là truyền cảm hứng. Bảo tin rằng là khi mà chúng ta xuất phát từ một cái điều tốt thì những cái năng lượng đó nó sẽ lan tỏa đến tất cả mọi người và sẽ đem lại nhiều ý nghĩa hơn trong cuộc sống của mình. Và đây là một cái keyword tiếp theo, cái từ khóa tiếp theo. Thì từ khóa cuối cùng ha. Dạ, rồi, từ khóa cuối cùng. Cái từ khóa này cũng để anh đọc thử nha, cái từ này cũng hơi khó đọc. Sinnen là năm mới. Nhân dịp năm mới thì chắc chắn là có rất là nhiều điều chia sẻ rồi. 2022 sẽ là một năm như thế nào theo kế hoạch của anh? Thực ra bây giờ nếu mà nói về cái mong muốn thì chắc là sẽ không có mong muốn cho cá nhân của mình đâu. Vĩ Văn mong muốn hy vọng là Việt Nam chúng ta sẽ vượt qua cái khó khăn về đại dịch này và
hy vọng là mọi thứ cuộc sống sẽ quay trở về bình thường. Thì mọi người tốt thì tất cả mọi thứ đều tốt. Thế còn về cá nhân anh, 2022 anh mong muốn điều gì, hoặc là anh có kế hoạch gì cho công việc của mình không? Vĩ Văn mong muốn là tất cả những người thân, bạn bè của mình ai cũng thực sự khỏe mạnh. Ai cũng thực sự khỏe mạnh để có sức khỏe để có thể làm việc. Đó là cái điều mong muốn gần nhất của mình. Rất là cảm ơn một chia sẻ vừa rồi của anh. Bảo tin rằng là đã là 2022 rồi, chúng ta sẽ luôn luôn nhìn về những cái điều mới, và chúng ta cùng hy vọng rằng là tất cả những điều tốt đẹp rồi sẽ quay trở lại. Các bạn thân mến, như vậy là vừa rồi chúng ta đã được lắng nghe những câu chuyện đến từ diễn viên Hứa Vĩ Văn. Còn phần tiếp theo thì Hứa Vĩ Văn sẽ phải tham gia vào một thử thách của chương trình. Đó là gì? Mọi người đừng bỏ đi đâu hết nha. Các bạn thân mến, và đây sẽ là thử thách cuối cùng của anh Hứa Vĩ Văn tại Shin Japan Spotlight. Và để có thể thực hiện được thử thách này thì Bảo đã mời tới đây bếp trưởng của nhà hàng Chiyoda Sushi chi nhánh Lê Thánh Tôn, anh Võ Trường Xuân, sẽ đưa ra thử thách dành cho anh Hứa Vĩ Văn. Không biết là ngày hôm nay chúng ta sẽ làm gì với lại những nguyên liệu đã có trên bàn đây ạ? Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ làm một loại cơm cuộn, đó là temaki. Thì cái bước đầu tiên là mình sẽ lấy cơm. Thì cơm của mình nó khoảng 40g. Khi mình trải cơm á, nó phải ra hình tam giác, mà từ cái từ ở đây là mình vuông góc mình trải xuống. Thì cái trên này á, là mình tạo cho nó cái hình tam giác này. Tam giác hai khoảng này trống. Cơm nó sẽ dài. Và tiếp theo thì mình bỏ lá tí tô nhật lên, nó vuông góc với cái này. Và trứng, đây là cá hồi, thịt cá hồi. Có dưa leo và trứng cá hồi. Trứng hồi mình để một muỗng như thế này. Khi bỏ nhân rồi á, thì mình giữ cái muối này, cái muối nori này, trong biển này, mình giữ nhân này, mình kéo lên. Mọi người kéo lên phải nhớ là nó phải vuông góc với tam giác. Nó phải vuông góc với cái thế này. Cũng khó đó. Anh kéo lên, anh giữ cho nó vuông góc như thế này trước. Khi mình tạo hình được rồi á, thì mọi thứ nó rất là đơn giản, mình chỉ cần lăn nhẹ thôi. Lăn như thế này thì mình sẽ ra một cái con temaki. Nó sẽ đầy đủ và rất là đơn giản. Vậy theo anh Xuân á, để một người bình thường mà họ cuộn được một cái cuộn temaki này thường sẽ mất khoảng bao lâu anh? Khoảng chưa tới 2 phút sẽ làm được. Chưa tới 2 phút sẽ làm được. Vậy rồi ngày hôm nay là thử thách đầu tiên khi mà anh Hứa Vĩ Văn sẽ làm cuộn temaki này. Cho nên là chương trình quyết định là sẽ cho anh gấp đôi thời gian là 4 phút. Được không ạ? Được. 4 phút được không? Được. Rồi, và bây giờ thử thách dành cho anh Hứa Vĩ Văn bắt đầu. Vô. Thật là hồi hộp. 40g. 40g. Em nghĩ số lượng ít hơn một chút. Chừa hai cái góc tam giác này, mình đè xuống cho nó có cái hình tam giác. Sau đó mình sẽ bỏ cái lá tí tô vô. Cá vô. Hai miếng luôn. Đó, cá vô, sau đó dưa leo. Dạ đúng rồi. Đó, dưa leo cho bên đây, dưa leo nằm bên đây. Dưa leo nằm bên đây. Rồi một muỗng trứng cá hồi. Đây, một muỗng trứng cá hồi. Sao em có cảm giác là anh Hứa Vĩ Văn áp dụng 4 cục vô trong. Sau đó cái mình kéo qua bên đây cho nó thành góc nhọn. Khó à. Khó à, cái góc nhọn rất là quan trọng luôn á. Tại nó sẽ bị tuột đó không anh? Thường là cơm mà mình không quen nén nó sẽ bị tuột xuống. Rồi, ok. Về mặt thời gian thì có vẻ như là anh Hứa Vĩ Văn đã hoàn thành trong thời gian quy định, đúng không mà? Nhưng bây giờ về mặt thẩm mỹ thì chắc là phải để cho anh Xuân đánh giá là không biết là cái cuộn của anh Hứa Vĩ Văn đã đạt tiêu chuẩn hay chưa. Dạ rồi. Qua một lần anh Hứa Vĩ Văn thấy đã làm như thế này thì em thấy là khá tốt rồi. Cái tê của anh là anh quán rất là cũng là tương đối về cơ bản, cách làm anh cũng đã biết hết rồi. Chỉ là một chút nữa là anh sẽ hoàn thiện được, bởi vì cái khâu để cho nó vuông như này thì ban đầu từ góc này anh phải kéo lên nó chạm cái mặt cơm này. Mấy điểm anh? Theo anh là mấy điểm? Thang điểm từ 0 đến 10. Thì cái này thì em nghĩ lần đầu tiên làm được cái này thì nó cũng tầm thấy là 6 điểm. 6 điểm. Dạ rồi, vậy là đạt trên trung bình. Đạt tiêu chuẩn rồi. Học sinh khá rồi. Xin chúc mừng anh Hứa Vĩ Văn. Và Bảo tin rằng là nếu như mà anh có thêm luyện tập thì anh sẽ tạo thành những cái cơm cuộn temaki rất là ngon. Cái thứ hai bảo đảm là sẽ 10 điểm. Anh dám chơi lại không?
Anh dám làm lại không? Sẵn nè, sẵn có Ok, như làm lại luôn. làm luôn nè, làm Tiếp tục. thêm cái luôn nè. Đây cùng chạy xem lần thứ Rồi, hai của lần thứ hai nè nha. Ok. Bảo đảm sẽ khá hơn. Đây em làm chung với anh luôn nè. Rồi, Đó. làm chung luôn đi. Chung luôn cho vui Rồi, nè. thi với nhau nha. 40g. 40g. Món temaki bao gồm một lớp trong biển được nướng sơ qua, rải đều cơm đã trộn giấm cùng với các loại hải sản, rau củ quả vào giữa, rồi dùng tay nặn theo hình nón. Temaki là loại sushi ăn liền, được thưởng thức ngay khi làm xong để đảm bảo độ giòn của lá rong biển khô. Thực khách có thể cảm nhận được vị thanh của giấm, hòa quyện cùng với vị ngậy của cá và ngọt của nguyên liệu. Ok. Rồi, ta-da! Đây là cuốn temaki của Quang Bảo và trứng cá đã bị tuột hết vô trong rồi. Đây là cuốn thứ hai của Hứa Vĩ Văn. Cuốn này theo anh đánh giá là bao nhiêu điểm à? Cái này thì theo đánh giá thì 8 điểm. 8 điểm Lên rồi. 2 điểm rồi đó. Trời ơi, hơn được 2 điểm rồi là chuẩn bị làm chef được rồi. Ok, chúc mừng anh Hứa Vĩ Văn và cảm ơn anh Xuân rất là nhiều vì đã chỉ cho anh Hứa Vĩ Văn cũng như là Quang Bảo và khán giả được hiểu rằng là để cuộn một cái cuộn temaki là như thế nào. Bảo nghĩ là đây không quá khó đâu, chúng ta có thể làm điều này tại nhà và giúp cho bữa ăn của chúng ta trở nên xinh đẹp và cũng như là ngon hơn, đúng không mà? Và chúc mừng anh vì đã vượt qua thử thách lần này. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh Trường. Arigatou gozaimasu. Và các bạn thân mến, đến đây thì cũng đã đến với những giây phút cuối cùng của Shin Japan Spotlight rồi. Một lần nữa xin được cảm ơn anh Hứa Vĩ Văn vì đã dành thời gian đến đây để chia sẻ những cái câu chuyện đầy cảm hứng của mình và đã rất là chịu tham gia những thử thách của chương trình. Anh cảm ơn Quang Bảo rất là nhiều và không gì hơn thì cho phép anh gửi lời chúc đến Quang Bảo cũng như ekip và tất cả mọi người đang theo dõi chương trình một năm mới thật nhiều sức khỏe và công việc thuận lợi nha. Dạ. Và cũng nhân đây thì cho phép Quang Bảo được thay mặt cho Chiyoda Sushi được tặng anh một món quà, đó là một cái chai rượu sake của thương hiệu Dasai. Wow. Rất là tuyệt vời. Dạ. Cái này là người ta nói là ngon hơn khi uống lạnh. Anh cảm ơn nha. Cảm ơn Dạ. chương trình rất nhiều. Thật tuyệt vời. Dạ. Và các bạn cũng đừng quên là nếu như mà các bạn muốn nhận quà của Chiyoda Sushi thì hãy lên fanpage của chương trình để có thể trả lời được những câu hỏi cũng như là tham gia vào mini game để chúng ta sẽ nhận được rất là nhiều những cái voucher đến từ Chiyoda Sushi mọi người nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã theo dõi chương trình và cũng đừng quên là hãy nhấn nút subscribe để chúng ta đón theo dõi những tập tiếp theo và gặp gỡ những vị khách mời đặc biệt. Và nhân dịp năm mới thì Quang Bảo cũng xin được chúc cho tất cả quý vị khán giả của Shin Japan Spotlight thật nhiều sức khỏe, bình an và quý vị hãy tiếp tục đón xem những tập tiếp theo của Shin Japan Spotlight quý vị nhé. Đến đây thì Quang Bảo xin được gửi lời chào và hẹn gặp lại quý vị.